Huyền thoại Masai Mara, tập 14, hỗn chiến khu tam giác vàng. Khi Notch và Lymel còn đang miệt mài truy đuổi đàn Phan ở trung tâm lãnh thổ, thì bên kia, những kẻ du mục của Monica đã nhấn chìm Blondie trong cơn ác mộng. Từng chiến binh của nó ngã xuống, từng tiếng gầm rền vang rồi liệm tắt trong bụi cát và máu đỏ. Vòng vây siết chặt, những bước chân hung bạo áp sát, không cho Blondie một cơ hội ngẩng đầu. Bao năm dài chống chọi dưới sức ép của muôn thế lực, Blondie nay chỉ còn là một kẻ bị dồn đến tận cùng. Bà con du mục khép chặt mọi lối thoát, buộc nó mắc kẹt giữa trận đồ tử thần. Trong bóng tối rừng sâu, những sư tử cái của nó cũng bị dồn ép, gục ngã dưới sức mạnh nghiền nát của đàn Monica. Tất cả như một ván cờ đã định, nơi Blondie chỉ còn là quân cờ cuối cùng run rẩy trước bàn tay số phận. Không còn đường lui, không còn lựa chọn, Blondie cúi đầu. Vùng đất từng khắc ghi tiếng gầm của nó, từng là giang sơn nó dựng xây từ máu và ý chí, nay tàn vỡ như lâu đài cát. Trước sức ép khủng khiếp từ đàn Monica, toàn bộ địa bàn của Blondie nhanh chóng bị càn quét. Những đàn cái ở khu rừng phía trên cũng chẳng còn lựa chọn nào khác ngoài cúi đầu quy phục, chấp nhận sự thống trị của ba kẻ mới lên ngôi. Vương triều Blondie từng một thời lừng lẫy, nay sụp đổ trong cơn giông bão dữ dội của thảo nguyên. Bao năm dựng xây, phút chốc hóa thành tro tàn, tan biến như mây khói trên nền trời u ám. Blondie kể từ ngự trị đỉnh cao, giờ như mất tất cả. Trong cơn mưa chiều nặng hạt, nó nằm đó, thân xác còn thở, nhưng linh hồn thì đã rời bỏ từ khoảnh khắc ấy. Trong sâu thẳm trái tim, nó chỉ còn khao khát được một lần gặp lại người anh em Simba để trút đi niềm uất nghẹn đang dàn xé. Nhưng số phận tàn nhẫn chưa cho phép nó lìa đời. Nó phải sống, phải nén đau mà chấp nhận cảnh bị kẻ khác quản lý, một thực tại cay đắng không thể chối bỏ. Một vị vua từng lấy lừng, nay bị xóa tên, trôi dạt vào quên lãng. Vinh quang năm nào chỉ còn như cơn mưa chiều trên thảo nguyên, ào ạt rồi tắt liệm, cuốn phăng tất cả vào dĩ vãng. Chỉ để lại những âm vang rã rời, lẫn khuất trong ký ức và nỗi nhớ về người xưa, nơi trái tim của kẻ từng đội vương miện, giờ chỉ còn biết lặng lẽ gánh chịu số phận. Trước sự sụp đổ của Blondie, nơi hòn đảo án ngữ vùng tam giác vàng, cánh cửa duy nhất từ miền Nam tiến vào thảo nguyên, lịch sử đã rẽ sang một hướng khác. Vương triều Blondie khép lại, mở ra kỷ nguyên của đàn Monica. Từ những bước đi đầu tiên, ba kẻ thống trị ấy đã thâu tóm toàn bộ hòn đảo, dựng nên thế lực hùng mạnh ở cực Nam thảo nguyên. Một kỷ nguyên mới khởi sinh, ngay tại nơi một kỷ nguyên khác vừa tàn lụi. Trong khi đó, ở mặt trận phía Nam, Notch và Lymel vẫn miệt mài dồn ép đàn Phan. Tự tin vào bản lĩnh và sức mạnh, cả hai giữ vững lãnh địa độc tôn, không muốn chia sẻ quyền lực với bất kỳ liên minh nào, kể cả Phan. Những đòn tấn công dữ dội trút xuống như cuồng phong, đẩy đối thủ vào thế không còn đường lui. Phía sau là đàn Monica vừa chiếm Blondie, phía trước là gọng kìm sắc máu của Notch và Lymel. Bên ngoài cánh rừng, Notch dẫn quân bao vây, từng bước chặn mọi lối Phan có thể tiến ra thảo nguyên săn mồi, như cắt đứt nguồn lương thực. Trước những đòn đánh nặng nề tựa búa tạ, sự chống trả của Phan dần kiệt quệ, chỉ còn biết cúi đầu tìm đường sống. Còn bên trong rừng, Lymel một mình xuyên thẳng vào nơi Phan trú ngụ. Mũi nhọn ấy xuyên phá đội hình, xé toang mọi phòng tuyến yếu ớt. Trước sức mạnh áp đảo, Phan chỉ còn giống những kẻ bị dồn vào góc chết, gào thét cầu xin được quy hàng. Bị ép chặt giữa hai gọng kìm tử thần, đàn Phan vùng vẫy trong tuyệt vọng. Với sự ngạo mạn của Lymel và đặc biệt là sức mạnh man rợ của Notch, hai quái vật sinh ra từ đầm lầy.
mọi cánh cửa liên minh đều bị khép lại. Chúng không chấp nhận bất kỳ sự hợp tác nào. Chúng càng không chấp nhận san sẻ lãnh thổ, nơi đã thuộc về quyền cai trị tuyệt đối của chúng. Đàn Phan buộc phải cúi đầu trước sự nghiệt ngã đó. Chúng tháo chạy, mang theo thân xác chi chít vết thương. Trong cơn hoang tưởng, Phan từng nghĩ, chịu trừng phạt rồi sẽ được tha thứ, nhún nhường rồi sẽ được chấp nhận. Nhưng thực tế phũ phàng hơn nhiều. Không có ân huệ, không có lối thoát, chỉ còn sự truy sát tàn khốc từ mọi phía. Trước sức mạnh cùng sự quyết đoán lạnh lùng của Lymel, Phan chẳng khác nào một con cá sấu mắc cạn, cồng kềnh, hung hãn nhưng hoàn toàn lạc thế. Đối thủ trước mặt không chỉ là một con sư tử, mà là một quái vật khoác bờm vàng, của mấy chiến đấu mang tên Lymel. Trong khi đó, từ phía sau, Nott khép chặt vòng vây, biến toàn bộ khoảng không thành chiếc gọng kìm thép. Phan bỗng trở nên nhỏ bé, bất lực như con cái mắc lưới, giãy giụa điên cuồng nhưng chỉ càng lún sâu vào tuyệt vọng. Không còn lối thoát, không còn cơ hội đàm phán, cũng chẳng thể nào có cơ hội gia nhập đi cùng con đường với Lymel. Trước sự nhục nhã ấy, Phan và đồng bọn chỉ còn biết ngậm đắng nuốt cay, lơ thân hình chi chít vết thương, bỏ chạy vào bóng tối thảo nguyên. Mỗi bước chân là một cơn đau xé thịt, nhưng tất cả những vết thương trên da thịt rồi cũng sẽ liền sẹo. Cái không bao giờ lành mới chính là nỗi nhục bị dồn ép, bị chèn ép đến tận cùng ngay trên chính lãnh thổ mà nó khao khát chiếm giữ. Nỗi đau ấy găm sâu vào tâm khảm, âm ỉ như ngọn lửa cháy ngầm, chỉ chờ ngày bùng lên thành cơn bão trả thù. Phan biết mình chưa thể đối đầu ngay lúc này. Giờ đây, lựa chọn duy nhất còn lại là chạy. Chạy thật nhanh, chạy trước khi bóng đen khổng lồ kia xoay người lao tới, trước khi nanh vuốt của Lymel khép xuống và dập tắt tia hy vọng mong manh cuối cùng. Nhưng trong tận cùng của nỗi nhục ấy, một lời thề thầm lặng đã được gieo vào lòng Phan. Sẽ có ngày nó trở lại, và ngày đó máu của kẻ thù sẽ là thứ duy nhất có thể gột rửa sự sỉ nhục hôm nay. Trước sự truy sát không ngừng nghỉ của Nott và Lymel, đàn Phan phải hứng chịu nỗi đau nhục nhã tột cùng. Nott lạnh lùng cắt đứt mọi nguồn lương thực, trong khi Lymel lùng sục tận sâu trong rừng, không để chúng có lấy một hơi thở bình yên. Bị dồn ép, bị bỏ đói, Phan và đồng bọn chìm trong khốn cùng, đói khát, bất lực, ê chề. Trong cánh rừng hướng ra thảo nguyên, Lymel gầm rú dữ dội, tiếng gầm của nó vang vọng như hồi chuông báo tử, dội khắp tán rừng. Từng bước chân nặng nề, từng nhịp săn lùng, như muốn khắc sâu uy danh mà nó và Nott gửi thẳng vào đàn Phan. Nếu còn dám xuất hiện, sẽ không còn đường sống. Đó là lời tuyên án. Một kết cục không còn ánh mặt trời, một cái chết mà ngay cả thảo nguyên cũng phải cúi đầu chấp nhận. Phía ngoài, Nott như bức tường thép cuối cùng. Nó rà soát khắp rìa thảo nguyên, chặn đứng mọi lối ra. Không một kẻ nào của đàn Phan có thể vượt qua để tìm kiếm miếng ăn. Trước sự uy hiếp của hai kẻ ngông cuồng, cả vùng đất thảo nguyên biến thành lời sỉ nhục ê chề ném thẳng vào đàn Phan. Từ sâu trong rừng, những kẻ từng kiêu hãnh này chỉ còn biết lặng lẽ câm lặng, sống lay lắc trong bóng tối, chờ đợi số phận chôn vùi. Trước sự uy hiếp bủa vây tứ phía, Phan và bầy đàn hiểu rằng bất cứ kẻ nào dám bước ra, cái chết sẽ thành hiện thực. Mọi lối sống sót bị chặn đứng, mọi con đường tiến ra thảo nguyên săn mồi đều đóng lại. Không còn lựa chọn, chúng đành lặng lẽ rút lui, chui rút trong cánh rừng sát biên giới. Ở đó chỉ toàn đầm nước, cỏ trắng và những đàn voi nơi sình lầy sông suối, những con mồi quá xa vời để đem lại sự sống. Bầy đàn phải gồng mình, gom góp từng chút, cắn xé từ miếng ăn rơi rớt, lay lắc sống qua những ngày đang tối nhất của cuộc đời. Ngày lại ngày, đàn Phan kiệt quệ. Từ kẻ từng tung hoành ngang dọc thảo nguyên, giờ chỉ còn là bóng mờ gầy guộc, tiều tụy, trượt dài trong tuyệt vọng.
Dưới bánh xe nghiệt ngã của tự nhiên, vinh quang cũ đã tắt liệm. Chỉ còn nỗi uất ngàn không bao giờ nuốt trôi, một vết sỉ nhục đè nặng lên bản năng, khả năng bị trói buộc, ý chí bị nghiền nát. Những tháng ngày đói khát, trứng chạy, ngày giữa kinh thành thảo nguyên rực rỡ, ngập tràn phù sa và đàn mồi dồi dào. Đàn Phan giờ chỉ còn là những bóng hình lặng lẽ, lủi thủi trong tuổi hờn. Những kẻ từng ngạo nghễ, từng gieo rắc kinh hoàng, này đến một miếng ăn qua ngày cũng không có. Trong rừng rậm ẩm tối, chúng phải tranh giành từng mẩu thịt thối, cắn xé với lũ linh cẩu đói khát. Một cảnh tượng ê chề chưa từng thấy trong lịch sử bầy đàn. Phía trước là Notch, phía sau là Lymel. Tất cả lối ra thảo nguyên đều bị phong tỏa, không còn đường thoát, không còn lựa chọn. Vàng và đồng bọn bị dồn ép đến tận cùng, chỉ còn biết chui rút, lay lắt sống qua những ngày đen tối nhất. Giữa kinh thành thảo nguyên tráng lệ, nơi từng là sân khấu của vinh quang, chúng lại biến thành những kẻ đói khát, thất thế, bị số phận nghiền nát dưới gót chân của kẻ mạnh. Một bi kịch sống ngay giữa thiên đường, nơi ánh hào quang rực rỡ chỉ càng làm lộ rõ bóng tối cùng cực của kẻ bại trận. Khi mọi con đường sinh tồn đều khép lại, Phan và đồng bọn rơi vào vực thẳm khốn cùng. Từ miếng ăn thối rữa cũng phải dằn vặt với lũ linh cẩu, đến từng hơi thở cũng nặng nề phập phồng dưới cái bóng rình rập của Notch và Lymel. Ở lại bị khước từ, đối đầu không đủ sức, mỗi ngã đường đều chỉ dẫn tới cái chết. Tiến cũng không được, lùi cũng không xong. Nhưng Phan không phải kẻ biết cúi đầu. Nó không chấp nhận để bầy đàn bị nghiền nát trong gọng kìm nhục nhã ấy. Và trong tuyệt vọng, lóe lên một con đường duy nhất. Quay ngược trở lại hòn đảo án ngữ vùng Tam Giác Vàng, nơi từng thuộc về Blondie, này đã nằm trong nanh vuốt của đàn Monica. Đó không phải lối thoát, mà là một canh bạc điên rồ. Nhưng với Phan, đó là cơ hội duy nhất. Dù phải đối đầu với Monica, dù cơ hội sống sót mỏng manh như sợi tóc, nó vẫn phải đi. Đi để giành lại quyền được sống, đi để nuôi dưỡng ngọn lửa báo thù. Bởi kinh thành thảo nguyên phồn hoa, lộng lẫy như ngai vàng của muôn loài, chưa bao giờ là nơi dành cho chúng. Trong khi Phan và bầy đàn rời bỏ trung tâm thảo nguyên, quay ngược xuống phía nam để tìm đường trở lại hòn đảo án ngữ vùng Tam Giác Vàng, thì nơi ấy Blondie cũng đang sống những ngày tàn. Không còn đường chống cự, Blondie buộc phải khuất phục, gia nhập và chịu sự chỉ huy của đàn Monica. Những đứa con non bị giết, bầy sư tử cái lực lượng vốn từng là niềm tựa nương, này tan tác, mỏng manh. Chúng buộc phải nhường quyền kiểm soát, bỏ đi theo thế lực mới. Dưới bàn tay siết chặt của Monica, Blondie chỉ còn lại vỏ bọc trống rỗng. Từng là kẻ thống trị cả một vùng trời, này nó giống như cái xác không hồn, một kẻ hữu danh vô thực, lạc lõng nơi biên giới của Tam Giác Vàng, một bóng ma sống lay lắc trên chính mảnh đất từng là vương triều của mình. Khi lực lượng hùng hậu ngày một dâng cao, cũng đồng nghĩa với lãnh địa dần thu hẹp lại. Đàn sư tử cái đông đảo, những con đực trẻ đang lớn mạnh, tất cả khiến thế lực Monica trở thành ngọn lửa rực rỡ, nhưng cũng chật chội trong khu Tam Giác Vàng. Ở vùng biên giới, chúng luôn rình rập, tham vọng của Monica không dừng lại ở hòn đảo. Ánh mắt chúng đã hướng về phía bắc, nơi trải dài thảo nguyên phồn hoa dưới sự thống trị của Notch và Lymel. Ham hố quyền lực, nung nấu khát vọng mở rộng lãnh thổ, đàn Monica như lò xo bị nén chặt, chỉ chờ thời cơ bật tung để lao vào trung tâm thảo nguyên. Khi tham vọng của Monica đã hiện rõ trên từng khuôn mặt, ánh mắt luôn hướng về phía bắc, về vùng lãnh thổ phì nhiêu của Notch và Lymel. Chúng vẫn chưa dám bước qua con sông Mara. Lực lượng tuy đông nhưng vẫn còn mỏng manh trước hai gã khổng lồ thống trị thảo nguyên. Bởi vậy Monica chỉ biết quanh quẩn bên bờ nước, rình rập, khao khát nhưng ngập ngừng.
Chính lúc ấy, một biến cố bất ngờ ập xuống. Đàn Phan, những kẻ tưởng như đã bị nghiền nát giữa trung tâm thảo nguyên, bất ngờ quay trở lại hòn đảo. Không còn gì để mất, không còn gì để đàm phán. Chúng liều lĩnh tung đòn quyết tử. Phan dẫn đầu như con thiêu thân lao vào ngọn lửa, dốc hết sức mạnh cuối cùng để tấn công sào huyệt của đối phương Monica. Trong cơn hỗn loạn, chúng dồn ép bao vây được một trong những thủ lĩnh chủ chốt của đối phương. Máu, tiếng gầm và sự điên cuồng hòa thành cơn bão dữ dội. Dưới sự chỉ huy điên cuồng của Phan, cả đàn liều mạng xoáy chặt vòng vây, thách thức ngai vàng của Monica. Đó không chỉ là một trận chiến mà là cuộc lật đổ, cờ bạc cuối cùng để dựng nên căn cứ mới trên vùng đất từng là tử địa. Bị xua đuổi, bị khinh miệt, lang thang như kẻ du mục không chốn dung thân. Đó là vết nhơ không gì rửa sạch trong lòng tự tôn của Phan và đồng bọn. Mỗi bước chạy, mỗi lần bị hắt hủi đều như nhát dao khoét sâu vào lòng kiêu hãnh của chúng. Giờ đây, cơn đói cồn cào và sự nhục nhã dồn nén đã leo tới tận cùng. Phan không còn nghĩ đến thắng hay bại, sống hay chết. Với nó, tất cả chỉ còn một ý nghĩa duy nhất, đòi lại quyền tồn tại bằng máu. Dù lực lượng mỏng manh, dù phía trước là thế lực hùng hậu của Monica, chúng vẫn lao vào như những kẻ mất trí, không cần toan tính, không cần dè chừng. Phan và bầy đàn ném cả sinh mạng vào trận quyết tử. Bởi khi lòng tự tôn bị chà đạp đến tận cùng, thì ngay cả cái chết cũng không còn đáng sợ nữa. Ngay khi những tiếng gầm vang vọng từ khu rừng dội ra, lực lượng cứu viện của đàn Monica bất ngờ tràn tới từ hai cánh sườn thấp. Trong khoảnh thấp ngỡ như chiến thắng đã nằm trong tầm tay, Phan và đồng bọn vẫn đang dồn ép Monica đến nghẹt thở. Tiếng gầm, tiếng vuốt cào xé thịt vang dội cả hòn đảo. Nhưng thế trận lập tức đổi chiều. Từ sườn đồi, những cái bóng đen hùng hậu lao xuống như cơn lũ dữ. Đàn sư tử đực của Monica, lực lượng chi viện ập đến với tốc độ kinh hoàng. Cả đàn Phan chết lặng, thế thượng phong vừa nhen nhóm đã tắt ngấm. Chúng vội vã co cụm lại, khép chặt vòng tròn phòng thủ, ánh mắt rực lên hoảng loạn. Đàn của Phan giờ đây bị kẹp chặt giữa nanh vuốt đông đảo. Một dòng dây thép lạnh lùng đang khép lại từng nấc, đè nén lên hơi thở của những kẻ liều lĩnh. Phan giờ đây phải đối mặt cùng lúc với hai thủ lĩnh hùng mạnh của Monica. Trước số phận nghiệt ngã, hắn không còn gì để mất. Giữa ranh giới sống và chết chỉ còn là một hơi thở mỏng manh. Phía sau, những đồng bọn của Phan hoảng loạn tìm đường thoát thân, nhưng chưa kịp rút lui đã bị Blondie cùng một cận vệ của Monica chặn đầu. Tiếng gầm dữ dội tắt liệm. Từng con một buộc phải ép thân xuống cỏ, cúi rạp đầu, nín thở chờ sự phán quyết lạnh lùng từ Blondie và đàn Monica. Sự liều lĩnh của Phan, ngọn lửa ngông cuồng từng bùng lên rực rỡ, giờ đây trở thành nhát dao đẩy cả đàn xuống vực thẳm sinh tử. Chỉ vì một khoảnh khắc bốc đồng, tất cả đã phải trả giá. Giữa thảo nguyên khắc nghiệt, niềm kiêu hãnh của Phan vỡ vụn, để lại một đàn sư tử quằn quại trong bi kịch không lối thoát. Trước vòng vây siết chặt của Blondie và cận vệ Monica, đàn sư tử của Phan hoàn toàn bất động. Không một con nào dám cựa mình. Tất cả giờ đây chỉ còn biết dán ánh mắt tuyệt vọng xuống mặt đất, chờ đợi phán quyết cuối cùng từ thủ lĩnh Monica. Blondie và cận vệ đứng án ngữ phía trên, từng bước tiến sát, ánh mắt lạnh băng. Nhưng chúng không ra tay, chỉ liên tục ngoái lại chờ hiệu lệnh. Bởi lẽ nếu thủ lĩnh Monica hạ sát Phan phía dưới, thì ngay lập tức Blondie và cận vệ sẽ xé nát phần còn lại của đàn Phan. Thế nhưng thời khắc định mệnh ấy lại chìm vào im lặng. Không một tiếng gầm, không một cử động, chỉ còn tiếng gió lùa qua cỏ khô và những ánh mắt rực lửa đang ghim xuống kẻ bại trận. Cả chiến trường như bị treo lơ lửng trong khoảnh khắc ấy. Có lẽ trong thâm tâm, thủ lĩnh Monica đang ấp ủ một toan tính thâm sâu hơn là đơn thuần kết liễu kẻ thù trước mắt.
Ở phía dưới, Phan vẫn núp sau gốc cây trước sự bao vây của thủ lĩnh Monica và cận vệ. Bầu không khí như muốn nổ tung dưới sức nặng của vòng vây áp đảo. Mọi ánh mắt đều dồn về thủ lĩnh Monica. Phan gục đầu, đồng bọn co rũm. Blondie và cận vệ chực chờ một cái gật lệnh để lao xuống kết liễu. Thế nhưng, trong khoảnh khắc nghẹt thở ấy, thủ lĩnh Monica bất ngờ quay lưng bỏ đi. Không một lời, không một tiếng gầm, chỉ một cử chỉ lạnh lùng mà đầy uy quyền. Cả Blondie và cận vệ lập tức khựng lại, hạ thấp bước tiến. Bầy Phan như chết lặng, không tin vào điều vừa diễn ra. Chúng được tha mạng, và quan trọng hơn cả, chúng đã được chấp nhận. Sự im lặng biến thành sự thật hiển hiện. Phan và đồng bọn giờ đây trở thành một phần của đàn Monica. Nghĩa là chúng không còn phải phiêu bạt trong cảnh lang thang đói khát, không còn bị xua đuổi trên thảo nguyên khắc nghiệt. Giờ đây, chúng có rừng để trú ẩn khi mưa bão, có lãnh thổ để kiếm ăn, và trên hết, có một nơi để tồn tại. Thế nhưng, ẩn sau sự khoan hồng tưởng như bao dung ấy lại là một toan tính thâm sâu. Khi thủ lĩnh Monica chia tay chấp nhận Phan và đồng bọn gia nhập, điều đó đồng nghĩa với việc thế lực vốn đã hùng mạnh của đàn Monica nay trở thành siêu cường tuyệt đối nơi Tam Giác Vàng. Từ nay, chúng không chỉ sở hữu lãnh thổ rộng lớn, lực lượng cái dày dạn, mà còn có thêm những kẻ liều lĩnh, khát máu và mang trong mình nỗi hận thù như Phan. Đó là một thứ vũ khí sống mà Monica đã khéo léo biến thành công cụ. Nhưng cũng chính từ khoảnh khắc này, cán cân quyền lực toàn vùng bắt đầu dịch chuyển. Phía bên kia bờ sông, Notchi và Lymel giờ đây không còn phải đối diện với một đối thủ ngang sức, mà là một siêu thế lực phương Nam đang ngày càng áp sát. Cuộc chiến sinh tử giữa hai cực đối lập đã được định hình, và Tam Giác Vàng trở thành tâm chấn của một cơn bão quyền lực khủng khiếp. Sau khi truy đuổi đàn Phan rời khỏi địa bàn phía Nam, Notch và Lightmail vẫn song hành cùng nhau như hình với bóng, gắn kết bằng một tình bạn hiếm hoi nơi thảo nguyên, nhưng đồng thời cũng được hun đúc từ quyền lực và bão tố. Hai kẻ thủ lĩnh ấy từng sát cánh từ thuở thanh xuân, nay vẫn giữ nguyên sự ăn ý đến lạnh người. Notch và Lightmail thay nhau canh giữ phía Nam, vùng đất luôn tiềm ẩn mầm mống xung đột, nơi Phan cùng những thế lực mới đang nhức nhổm tìm chỗ đứng. Trong khi đó, bầy sư tử cái của chúng duy trì phòng tuyến ở phía Bắc, tạo thành một vòng kiểm soát hai chiều chắc chắn như gọng kìm. Khung cảnh tự như bình yên ấy kéo dài qua nhiều ngày cho đến một buổi chiều định mệnh. Bên kia hòn đảo, đàn Monica bồn chồn như lửa đốt, lúc nào cũng trong tư thế sẵn sàng vượt sông. Chúng đứng trên vịnh bên mép bờ, gầm vang xuống dòng nước, như muốn xếp toạc đi ranh giới tự nhiên ngăn cách giữa chúng và lãnh thổ của Notch cùng Lightmail. Một cận vệ Monica thậm chí còn leo lên gờ đất cao, ngẩng cao đầu, gầm rú dữ dội, lời thách thức ném thẳng vào khoảng không đang đỏ rực bởi ánh hoàng hôn. Phía bên này, nơi ánh chiều nhuộm đỏ mặt sông, Notch và Lightmail thông thả tiến ra bờ nước. Cả hai cúi xuống nhấp từng ngụm mát lạnh, dáng vẻ ung dung của những kẻ nắm giữ quyền lực tuyệt đối. Nhưng tiếng gầm vọng lại từ thượng nguồn đã phá vỡ khoảnh khắc tĩnh lặng ấy. Một cận vệ Monica đang khiêu khích mà không hề hay biết, ngay dưới dòng sông hun hút, từng âm thanh, từng rung động đã lọt vào tai Notch và Lightmail. Chúng ngẩng đầu lên, ánh mắt vẫn bình thản, như thể chưa hề hay biết có kẻ đang dõi theo từ bên kia. Nhưng ẩn sau vẻ điềm nhiên ấy, nơi đáy mắt của hai thái thú kinh đô đã ánh lên những tia sáng của cuộc chiến. Không chần chừ, Notch và Lymel đồng loạt rời mép nước, bỏ lại sau lưng những ngụm nước còn vương nơi khóe miệng. Cả hai sư tử khổng lồ men theo bờ cao, dừng lại quan sát toàn bộ khung cảnh phía bên kia dòng sông. Ánh mắt chúng sẫm lại. Trước mặt, cảnh tượng như những nhát trống dội thẳng vào lòng tự tôn, một sự sỉ nhục không thể bỏ qua. Từ bờ bên kia, tiếng gầm của ba thủ lĩnh Monica vẫn vang vọng, từng hồi như thách thức
thức trời đất. Đến đây, Nos và Lymel không còn do dự. Cả hai đồng loạt lao xuống bờ sông, từng bước chân nặng như sấm sét dội xuống lòng đất của bờ sông. Và rồi, khoảnh khắc ấy khiến tất cả sững sờ. Ngay khi Nos và Lymel xuất hiện, bà thủ lĩnh Monica bất giác quay lại. Một cảnh tượng kinh hoàng ập vào mắt chúng. Chúng đứng chôn chân, ánh mắt trợn lớn, gương mặt đông cứng. Như thể lần đầu tiên chúng phải đối diện với hai quái vật mang bờm đen, khổng lồ đến mức bầu trời trên đầu chúng như sụp đổ. Dưới dòng nước, Blondie bàng hoàng. Nó vội vã tháo chạy về phía hòn đảo. Bởi hơn ai hết, nó biết rõ sức mạnh thực sự của hai kẻ vừa xuất hiện. Nos và Lymel, những kẻ từng hạ gục Simba, từng xóa sổ cả một vương triều hùng mạnh. Với Blondie, đó không chỉ là ký ức, mà là nỗi ám ảnh không bao giờ phai. Cả dòng sông như nín thở. Ba thủ lĩnh Monica trong cơn hoảng loạn tột cùng giành nhau lao vội lên vách đất. Chúng cuống cuồng phóng thẳng về phía cánh rừng nơi doanh trại hòn đảo của mình, bỏ lại phía sau đàn Monica cũng náo loạn tháo chạy. Những ánh mắt thất thần hoảng hải xoáy về phía bờ sông, nơi Nos và Lymel đang lấn từng bước xuống dòng nước, từng bước nặng nề như muốn nghiền nát khoảng cách cuối cùng ngăn cách hai thế lực. Không khí căng như dây đàn, cả thảo nguyên như bùng nổ, náo loạn bởi những bước chân tháo chạy và tiếng gầm dội tung trời. Nhưng giữa cơn hỗn loạn ấy, chỉ có dòng sông là nín thở. Mặt nước lặng im như một chứng nhân trơ lì, lặng lẽ chứng kiến khoảnh khắc thiêng liêng khi ranh giới tự nhiên bị chà đạp. Nhưng giữa cơn hỗn loạn ấy, một ánh mắt khác lặng lẽ hiện diện, sắc lạnh, kiên cố, dán chặt lấy hai bóng khổng lồ đang bước xuống dòng sông. Ẩn sâu trong màn rừng rậm, Phan không bỏ sót một cử động nào. Nó đứng đó, lặng im như bóng tối, chỉ có đôi mắt sáng quắc, chất chứa nỗi căm hận cháy bỏng và sự chờ đợi khắc khoải cho một cơ hội duy nhất. Trong khi mọi sinh linh đều run rẩy trước bước chân nặng tựa sấm sét của Nos và Lymel, thì Phan lại nhìn thấy một cơ hội hiếm hoi, như thể định mệnh tự tay mở ra cánh cửa dành riêng cho nó. Đôi mắt Phan lóe sáng, bùng lên thứ ánh lửa lạnh lùng, pha trộn giữa uất hận ngàn đời và cơn khát phục thù cháy bỏng. Bởi với Phan, những vết thương trên da thịt rồi cũng lành, máu rồi cũng ngừng chảy. Nhưng nỗi nhục ngày xưa, sự chà đạp, sự khinh miệt hằn sâu vào tận xương tủy, đó mới là vết thương không bao giờ khép miệng. Nó sống để nhớ, để gánh và để đợi ngày trả lại tất cả. Khi Nos và Lymel dấn từng bước qua sông, không chỉ đơn thuần là sự khiêu khích dành cho đàn Monica. Đối với Phan, đó là tiếng gọi từ vực thẳm tâm hồn, là hồi chuông khát máu thúc giục nó lao vào định mệnh. Nó biết cơ hội để gột rửa nỗi nhục, để xóa đi vết thương trong danh dự đang đến gần hơn bao giờ hết. Khi Nos và Lymel đặt những bước cuối cùng qua con sông, chạm vào bờ đất của hòn đảo, cả không gian bỗng chốc lặng im đến rợn người. Tiếng gió ngừng thổi, tiếng chim muông biến mất, chỉ còn sự tĩnh mịch nặng nề bao trùm, một thứ tĩnh mịch báo hiệu bão tố sắp tràn về. Phan quay đầu nhìn lại, ánh mắt rực lửa căm hận, nhưng rồi nó kìm nén, tạm gác nỗi uất hận sang một bên. Đây không phải là lúc để cảm xúc dẫn đường. Thay vào đó, nó lao thẳng vào khu rừng rậm rạp, nơi bóng tối che giấu từng bước chân. Ở đó, Phan bắt đầu bày binh bố trận, chuẩn bị cho cuộc đối đầu không thể tránh khỏi với hai quái vật có bờm, những kẻ bước ra từ Marsh Bride, trung tâm quyền lực của Thảo Nguyên, nơi bộ não của Masai Mara. Một cuộc đón tiếp hai thái thú kinh đô Thảo Nguyên đã sẵn sàng, không phải bằng lễ nghi mà bằng máu và tiếng gầm. Bởi ở Tam Giác Vàng, luật duy nhất tồn tại là luật của kẻ mạnh. Sức mạnh, bản lĩnh và trên hết
là sự khôn ngoan, sẽ quyết định ai mới là kẻ nắm giữ quyền kiểm soát vùng đất tam giác vàng này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi Yêu Mến The King. Hy vọng những thước phim vừa rồi đã mang đến cho bạn và gia đình những phút giây thư giãn, đồng thời hiểu thêm về thế giới tự nhiên đầy kỳ thú. Kính chúc bạn và gia đình luôn mạnh khỏe, an yên trong cuộc sống. Đừng quên để lại một lượt like cùng bình luận cảm xúc để chúng tôi có thêm động lực làm nhiều nội dung hay hơn gửi đến các bạn. Một lần nữa, xin chân thành cảm ơn.